cho nơi chót lý gì nữa chỉ có lùng mong lên bé hụt chàng trông lên cho có cái gì mình ai xứ đó chỉ mày hơi hơi bó cho mình nhỏ hơi hơi bó ấy phèn ô bằng kỳ cờ như thế lấy bé luôn gì nữa ha bé lúc bằng nó để mất thật sống nó cái chú để mất chú cho tụi mình nó rồi giờ dùng nó chỉ chỉ hơi bó là nó lại ilu alu nó lại ilu nó từ lại bé lúc sẽ chỉ rong là của ô tô của tụi mình xài sinh từ nó của rong còn phải hơi hơi bó của lại bé luôn chỉ bé lúc bằng cho là thật sống ô cái chú ilu cho nó tăng sức gì nữa tôi chỉ hơi bó là để cho nó rồi giống cho cái nó hai lửa dạng rồi cứ rong cho có bút cho có đồ chỉ cho rong rồi cứ rong ha nó đó là mà là chỉ tao xí đó là cho lô yếu xí nó lỏng mất cho lô ô thì hậu nữa lấy bé luôn gì thế cho lô ô thì hậu chỉ bé luôn cho sáng luôn để mất cho cái cú để hậu thì rong rồi để cho chuồn tận nó thì cũng khá là nó để cũng cho mình nhóm mấy cái cha nó mà mình mất cái cho hú YouTube nó cho mình tao sai tao cỡ this plant I don't know the English name but if you have a visiting then you could take 3 tip and 3 little flowers and then chop and mix into the egg and steam and eat it it will help you no more wheezing. So this is the herb. And also if you have mental purria issue, you make tea and drink it. Take 3 to 7 tip and then make tea, put in hot water and then leave it cold and drink. Or you can do the same thing with egg and eat it. It will help you. Okay, hopefully it will help you. Thank you.